Review cả thế giới cóc chua đóng hộp. Cóc này người ta ngâm rồi cho nên cay chua mặn ngọt đều có đủ. Nói chung ăn quá là phê luôn. Review cả thế giới táo gai đóng hộp. Cái táo này nó ăn chua chua nồng nồng nhưng cái vị nó lạ lắm, nói chung là tệ nha. Review cả thế giới nước uống bầu trời đêm.